Trong video này chúng mình cùng học cặp âm xè rổ nhé. Tại sao gọi đây là cặp âm thè thổi nhỉ? Bởi vì thè và thổi cũng chính là cách thức giúp chúng ta phát âm hai âm này đó. Cặp âm thè thổi cũng được chia ra làm một âm vô thanh và một âm hữu thanh. Cùng bắt đầu với âm thè thổi vô thanh trước nào. Để phát âm thè thổi vô thanh, chúng ta để miệng và lưỡi thả lỏng, thư giãn. Sau đó thè lưỡi của mình ra ngoài hai hàm răng và thổi hơi. Lưu ý rằng để thổi được hơi, bạn nên để lưỡi lơ lửng giữa hai hàm răng chứ đừng cắn nhé. Hãy quan sát khẩu hình miệng của mình và lắng nghe cách mình phát âm nào. Some, sing, birthday, healthy, mouth, pass. Hãy cùng lắng nghe xem thầy cô bản ngữ đọc những từ này trong câu thế nào nhé. Listen and repeat these common expressions with the sound th. Thank you. I think so. Thanks for thinking of me. I'm thirsty. Today is my 30th birthday. I'm free on Tuesdays and Thursdays. Giờ chúng mình cùng học cặp âm thè thổi hữu thanh nào. Để phát âm thè thổi hữu thanh, chúng ta đặt khẩu hình miệng y hệt như khi phát âm ấm. Tuy nhiên, chúng ta cần rung dây thanh âm để tạo ra âm thanh nhé. Hãy quan sát khẩu hình miệng của mình và lắng nghe cách mình phát âm nhé. These, that, brothers, clothing, bathe, cheese. Hãy cùng lắng nghe xem thầy cô bản ngữ phát âm trong câu thế nào nhé. Listen and repeat these common expressions with the sound th. My mother and father. What's the weather like? I'd rather not answer that. Either this one or that one. Did they go there together? This one is better than the others. Âm thè thổi trông vậy mà không hề khó đúng không nào? Luyện tập chăm chỉ là bạn sẽ thấy dễ như ăn kẹo ngay thôi. Hãy comment để Lepoca biết và hướng dẫn bạn nếu bạn có bất cứ khó khăn nào nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những bài học tiếp theo. See ya!